làm cưới. Cát Tường và Quang Bảo chào đón quý vị đến với chương trình Yêu Là Cưới. Trên đường trở về thì lúc này em cựa cái tay ra làm sao thì em có vô tình vớ được cái tay em nắm. Thế là em cứ để một tay em nắm vịn về hoài, em chạy về 7 cây số nắm một tay vậy chạy hoài luôn. Chối người ta mà để cho người ta nắm tay là làm sao? Không, cũng thích anh nhưng mà mắc cỡ. Không biết là quý vị với là chị Cát Tường cảm thấy như thế nào, chứ mỗi khi mà đến khung giờ quen thuộc của Yêu Là Cưới thì Quang Bảo cảm xúc mình lẫn lộn lắm. Bởi vì chị thấy các cặp đôi mà họ chuẩn bị bước đến một cái giai đoạn mới với nhau thì mình cảm thấy rất là vui. Là mình cảm thấy không biết gì nào tới mình. Không biết gì nào tới mình, đúng rồi. Nhưng mà thôi, miễn rằng là tới đây chúng ta cũng được gặp gỡ họ và lắng nghe những câu chuyện từ họ thì chắc chắn rằng chúng ta sẽ có thêm rất nhiều những kinh nghiệm cho mình. Vậy ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau gặp gỡ hai cặp đôi của ngày hôm nay. Hãy cùng chào đón cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Mời hai em ngồi. Rồi, mời hai bạn tự giới thiệu về mình đi ạ. Dạ, em xin chào chị Cát Tường và anh Quang Bảo. Thì em là Lê Minh Điền, năm nay em 27 tuổi và em đang làm phòng phát triển kinh doanh cho Grab. Phát triển kinh doanh mà chị thấy cái bộ cái mái tóc cao hơn tóc em luôn á Bảo. Ghê chưa, model ghê chưa. Ta phải suy nghĩ nhiều lắm chị hiểu không? Đó. Rồi, dạ anh Quang Bảo, chị Cát Tường, em tên là Trương Ánh Linh, hiện nay em làm là thợ nail à. Thợ nail. Cặp này thấy bên ngoài là đẹp đôi rồi đó. Hai bạn quen nhau được lâu chưa? Dạ thì em với Ánh Linh quen nhau được 8 năm 3 tháng rồi ạ. Cái gì 8 năm 3 tháng rồi á hả? Ủa xí em là năm nay nhiêu tuổi? Dạ 27 luôn ạ. 27. Là quen nhau thời là còn là sinh viên đi học chung với nhau hả? Dạ không, thời cấp 3. Thời cấp 3 luôn. Dạ. Cái cơ duyên mà gặp nhau thì nó cũng đơn giản như bao cái bạn mà học sinh khác, là học chung trường khác lớp. Thì giờ ra chơi thì cái căng tin thì ở gần cái lớp của em. Thì bạn này đi ngày nào cũng đi ngang hết. Dạ. Thì anh Tâm Tia em cũng biết bạn này trước đó rồi. Tâm tia là ý nghĩa gì vậy? Tâm tia là mình liếc rồi. Mấy cái từ tuổi teen chị không có rành, chị hơi bị lố tuổi à. Tâm tia có nghĩa là liếc. Dạ. Thì vô tình hôm đấy em đang ngồi ở bên ngoài, bạn này đi ngang thì em bảo Linh ơi, em tính gọi lại nói chuyện thôi, nhưng mà bạn ấy cũng lặng lặng bỏ đi luôn. Thế là em cay cú, em quyết định phải cua gục cô này. Lúc đó ấn tượng của em về bạn trai của em là như thế nào? Em cũng biết bạn Điền lâu rồi nhưng mà không có nói chuyện với nhau. Nhưng mà ông này thì lúc đầu là em nghe nói là thần tử Khánh Phương, nên là để tóc dài rồi nói chung là bù xù lắm chị. Nên là em không có thích. Em nói gì đàn ông gì mà sao ốm như cây tăm tre vậy đó chị. Mà lúc đó ốm lắm hả? Dạ ốm đúng không? Ốm gì giờ dỗ béo mới được vậy đó chị. Không có học chung lớp? Dạ không học chung lớp chị. Điền thì học ở dưới lầu dưới đất, em thì học ở trên lầu 3. Xong rồi mỗi ngày là ở trên lầu 3 là ra chơi có 10 phút thôi. Mà em tự lầu 3 em chạy xuống căng tin thì sao quá. Rồi Điền là mấy là bạn em đi căng tin xong rồi mới gửi bánh gửi kẹo lên cho em. Trong cái quá trình đó là lúc nào ngày nào cũng gửi bánh gửi kẹo hết đó hả? Là ngày nào gửi bánh gửi kẹo. Bao lâu cái gì tâm tia đó mới có kết quả? Cái mấu chốt mà dẫn đến câu chuyện mà hai người quen nhau đó chính là sinh nhật của em. Là cuối năm của năm lớp 12. Em tận dụng cái cơ hội sinh nhật mời, nghĩ bạn này sẽ đi. Tại vì hai đứa cũng quen nhau, cũng nhắn tin trước đó như là bạn bè vậy đó. Thì lúc này sau khi mà kết thúc một cái buổi mà tiệc sinh nhật thì tất cả bạn em về thì em bảo lên ở lại xíu. Cái bữa đó là ở lại mần gì người ta? Em cũng chưa mần được. Rồi có nói cái gì người ta không? Thì lúc đó là em tỏ tình thì bạn Ánh Linh từ chối. Nhưng mà được con cái là em xin trở về được. Thì trên đường trở về thì lúc này em cựa cái tay ra làm sao thì em có vô tình vớ được cái tay em nắm. Lúc đó thời lớp 12 thì chỉ có chạy xe đạp thôi. Mà nhà Ánh Linh khá là xa, tầm khoảng cách trường là 7-8 cây gì đó. Em chỉ chạy một tay, em không dám đưa tay này chạy lên hai tay, biết đâu hồi mình nhắm lại không cho. Thế là em cứ để một tay em nắm vịn về hoài, em chạy về 7 cây số nắm một tay vậy chạy hoài. Từ chối người ta mà để cho người ta nắm tay là làm sao? Không, cũng thích anh nhưng mà mắc cỡ. Nắm em. Mình đi với nhau cùng về cuối đất. 7 cây. 7 cây. Ố gà. Phải có ổ gà đó mới vô. Người ta yêu nhau, người ta thích hôn mà em cực kỳ ghét chị. Tại vì hôn mỗi lần em đau lắm. Dạ, em thì em thích hôn á là em nhụ vô rồi đó, em hít thật là sâu. Nhụ là sao? Lúc đó bạn làm sao? Bạn làm lại tôi coi coi. Em thì em hay hôn như thế này nè.
Dễ thương, dễ thương. Cảm giác em thấy sao? Hôm cảm giác như bạo lực á chị. Mấy bạn em hay chọc là gia đình chó đớm. Trong suốt 7-8 năm trời thì có đoạn nào hai bạn chia tay không? Có chị, lúc mà mới lên học á chị, xong rồi giận nhau, cãi nhau nhiều quá. Lúc đó cũng chán hay sao. Xong rồi cái chia tay, mà chia tay cho có một tuần lễ à. Không có ai liên lạc ai hết. Xong rồi Điền lúc đó ghen lắm, là không có cho em bắt máy số điện thoại lạ. Nhưng mà Điền lại lấy số điện thoại lạ là nhắn tin cho em. Nhắn tin làm thử quen lòng em. không? Dạ đúng rồi, nhưng mà em không có trả lời. Rồi xong rồi khoảng một tuần sau cái Điền gọi điện thoại lên, là Điền nói là sao không gọi cho Điền. Cái xong cái em mới nói là Điền không nhớ Linh, sao Linh lại nhớ Điền chi. Xong cái Điền mới nói là không nhớ rồi thôi. Cái xong cúp máy cái rụp. Cái xong cái khoảng vài ngày sau cái Điền lên Sài Gòn. Lên Sài Gòn cái gặp nhau, kiếm chuyện, nói chuyện nhau, rồi xong vậy là quê á chị. Chia tay có một lần đó thôi hả? Dạ. 7 năm trời chia tay có một lần đó thôi. Còn một lần nữa. Còn một lần nữa. Lần Thì nào cái nữa? những cái trắc trở mà hai đứa gặp nhau khó khăn như vậy là em mới chuyển lên Sài Gòn học luôn. Dạ. Thì khi mà lên Sài Gòn thì do cái cuộc sống nói chung là về sinh viên á, thì em cũng phải đi làm mọi thứ, thì hai đứa làm khác thời gian nhau. Mà đặc biệt một điều là bạn này ở chung nhà với gia đình tại Sài Gòn luôn, và gia đình cô ấy thì rất là khó. Cho nên là hai đứa khó có gặp nhau lắm. Thế là lúc đó em đi làm xuyên suốt rồi hai đứa nhắn tin cũng dần ít đi. Thế là mâu thuẫn nhiều ngày và nó tới một cái thời gian người ta gọi là chán nhau riết, rồi khoảng cách rất là xa luôn. Đó là cái xảy ra chia tay tầm khoảng 3 tháng. Và 3 tháng? Dạ đúng rồi. Và để cái tại sao mà chia tay như thế này là do là người nhà biết được là lúc này em với bạn gái em là quen nhau, kiểu như là không cho quen sớm, mong muốn là có nghề đi, rồi tìm một cái đối tượng là phải có nghề nghiệp ổn định, kiểu như là lo cho con gái mình. Giống như là lúc đó ba mẹ em cũng làm giấy cho em đi định cư với chị em cũng mâu thuẫn lắm, không biết phải chọn cái nào. Rồi hai đứa cứ cãi nhau riết, rồi xong rồi các em nói thôi thì xem như tụi mình không có duyên đi. Xong rồi không liên lạc nữa. Là em chủ động em cắt luôn? Dạ đúng rồi, em chủ động em cắt luôn. Rồi tại vì sao? lúc đó tụi em cũng mâu thuẫn nhiều á. Xong rồi cái thời gian sau là em làm giấy tờ là trục trặc, dập vấn đề á. Rồi xong rồi em mới nói với chị em, tại vì chị em rất là hiểu tâm lý mà. Xong rồi em mới tâm sự với chị em mà em có nói lúc trước là em có quen bạn như thế này đó, bạn đó thương em như vậy đó. Xong rồi em mới nói chị em là thôi bây giờ em không có số, thôi thì cho em ở lại đây với có số đi xuất ngoại đúng không? Dạ đúng rồi. Xong rồi chị mới nói nếu mà muốn ở đây thì cũng được. Xong rồi từ từ rồi gặp lại Điền. Lúc mà em ở lại, quyết định là ở lại rồi, xong rồi học lớp em mới gặp lại Điền xong rồi ổng cua lại một lần nữa rồi lại dính nữa. Sau bao trắc trở chúng ta cũng về bên nhau. Rồi cái lúc nào thì gia đình mới bắt đầu chấp nhận Điền? Khoảng 2 năm nay chị. Mới 2 năm nay thôi? Có nghĩa là quen 5 năm trước là không có chấp nhận? Dạ. Mẹ em ở dưới quê là trồng trái cây, xong rồi lên đây bán trái cây mùa Tết là mùa bưởi á chị. Em mới dắt Điền lại là phụ bán bưởi. Lúc đó em cũng có nói với mẹ trước là mẹ có nhớ Điền không. Lúc trước ba mẹ không cho, xong rồi Điền nói là sẽ cố gắng làm việc, cố gắng học để chứng tỏ cho ba mẹ gia đình thấy là có thể lo cho con, rồi yêu thương con như thế này suốt 8 năm. Mẹ chỉ cười thôi, rồi lúc đó mẹ mới chấp nhận. Đoạn trước là mình đang đi học nên gia đình không có cho đúng không? Còn nhỏ. Dạ đúng rồi. Còn với gia đình của bạn thì sao khi mà gặp Linh? Thì gia đình của em mà khi gặp Linh á thì thật ra là chấp nhận từ lâu rồi, hồi 7 năm trước rồi. Từ cái lúc mà qua chơi nhà á, biết nấu ăn, nấu nướng rất là ngon, rồi lễ phép, nói chung là mọi sự thì lúc nào có chuyện gì hay cũng kể cho mẹ ơi hôm nay Ánh Linh như vậy đấy. Thì nói chung nhà cũng ưng lắm. Và trong suốt mà 8 năm qua rồi các bạn cảm thấy là có chịu được tính cách của nhau không? Tật xấu của Điền là cái gì? Lề mề chị, rất đúng hẹn với mọi người nhưng mà chỉ có trễ hẹn với mình em thôi. Sao kỳ vậy? Dạ. Phải có lý do chứ. Em cũng chẳng hiểu lý do. Sao giờ chán rồi hả hay sao? Dạ không. Phải không chán là phải háo hức thì nghe hẹn phải đúng giờ chứ sao mà lúc nào cũng trễ. Dạ, tại vậy là chán rồi đó. Chắc biết em đợi quen hay chắc sao? sắp chia tay cặp thứ 3 rồi đó. Nhưng mà chỉ có một cái tính xấu là lề mề thôi, còn tính xấu Hứa nào nữa anh, mỗi lần mà đi nhậu với bạn bè công ty á anh, em hỏi điện thoại về chưa Điền,
cứ nói là chút xíu nữa về rồi, nhưng mà chút xíu, một cái chút xíu là 30 phút đó. Nhưng mà được cái là em gọi là sẽ bắt máy, chứ không bao giờ mà không có bắt máy. Lúc nào em cũng đợi gọi tới cuộc thứ 3 mới về. Là kéo dài thêm được tiếng rưỡi nữa đó. Vậy mai mốt vừa bước ra khỏi nhà là em gọi là được rồi đó. Vừa tới ngồi xuống là về chưa điền, cái em gọi 3 lần là 1 tiếng rưỡi là vừa đủ giờ thời gian đi về. Còn cô này có tính xấu gì em biết không? Thật ra tính xấu thì cũng như bao cô gái khác á chị, cọc cằn. Ê, bao cô gái khác là sao? Trời ơi, ở đây nhiều lắm nha, đừng nói. Cô gái nào mà cọc cằn? Trời, tôi hiền lành thì bị nết na. Em biết mà. Cọc cằn. Rồi xong rồi lằng nhằng mỗi một cái việc gì mà em làm mà không vừa ý là lằng nhằng từ sáng tới chiều luôn. Đó là cái tại sao mà ra cái câu chuyện hai đứa khắc khẩu là như vậy á chị. Không có đó người ta gọi là càm ràm á. Dạ, càm tại vì ràm, bạn càm cũng ràm, lề càm mề ràm người ta á. càm ràm mà đúng Dạ rồi. đúng rồi anh. Hợp lý, cái này tôi thấy bạn này hợp lý, không có gì Ủa sai nhưng mà hết. xí một câu cuối cùng là bộ không có ghen tuông gì hả? Trong suốt 7-8 năm mà không có ai có người thứ ba hết trơn hả? Không có say nắng say mưa Có nữa chứ nè. chị. Có lúc đi học mà. Không, lúc lớn nè, đi học Lúc thôi. lớn Lúc không, lớn. chỉ lúc đi học thôi à. Lúc lớn là chỉ có chơi với em thôi. Dạ, hai này chung Bạn thủy bè em dữ. rất là ít. 8 năm. Hai bạn chung thủy thiệt, Kiểu như công là nhận. như là một cặp bồ câu mà cứ bay trên một cái bầu trời lạ vậy đó. Em rất là ít bạn bè. Hai Tới đứa bây chỉ giờ lúc- vẫn vậy. Tới bây giờ vẫn vậy. Đi đâu cũng dắt theo, chừng đi Dạ. ra chợ cũng dắt theo. Chúc mừng, chúc mừng. Một tình yêu đẹp. Hai bạn mong muốn đối phương sẽ thay đổi điều gì? Em muốn Điền là thay đổi là em đừng có hứa chút xíu với em nữa. Rồi, còn bên đây. Thật ra thì về Ánh Linh á thì về tính cách lằng nhằng càm ràm rồi mọi thứ như vậy, nhưng mà thật ra em không muốn cô ấy thay đổi bất cứ một cái gì hết. Cứ như vậy là em đã thích rồi. Thì thích mới được với nhau 8 năm chứ. Dạ, dạ. Chứ thấy cặp đôi này là chị với Bảo đâu Đẹp. có gì nữa đâu mà Tuyệt vời. bàn cãi gì nữa, quá đẹp rồi. Tại vì giận nhau không bao giờ giận quá 24 giờ hết chị. Giận nhau nhiều khi chủ động trước, nhưng mà nói chuyện mà nói chọc lóc rồi chị. Giống như nói chuyện Linh ơi mất cái này rồi, kiếm chuyện để nói chuyện nha, làm hòa với em mà nói chuyện vậy đó. Bảo bây giờ vẫn kêu tên hả, chứ không có anh em hả? Dạ. Từ trước tới nay thì em và Ánh Linh chưa bao giờ xưng anh em hết. Tại vì thứ nhất là bằng tuổi nhau thì thường là một là Điền với Linh, còn hai á, là khi mà ngọt ngào thì chỉ có ông xã và xã thôi. Nhỏ tháng hơn em sao bằng anh được chứ. Trời ơi, nhỏ tháng hơn nữa thì cái khổ vậy ghê. thôi. Trời. Bây giờ em nói gì đó ngọt ngào với bạn gái em rồi với vợ em gì đó nói chị nghe thử coi. Kêu tên nghe cũng vui với bộ. Kêu dễ tên thương. dễ thương không? Thì hôm nay em có chuẩn bị một món quà cho Ánh Linh. Có luôn hả? Dạ, nhắm mắt lại. Rồi, chừng nào ông xã bảo mở mắt ra thì mở nha. Rồi bây giờ xè tay ra. Đã chưa có cho mở đâu đó. Rồi, đưa tay phải lên. Rồi, ông xã tặng bà xã cái này nè. Wow. Thì thời gian qua thì ông xã tặng cho bà xã rất là nhiều món quà luôn, nhưng mà chưa có món quà nào đặc biệt hết. Thì đây là một món quà đặc biệt mà ông xã dành tặng cho bà xã. Thì nó thay lên lời nói là mãi mãi bên ông xã nhé. Đâu không phải ủi á mới được. Đó tại vậy mới được. Thật ra là hai bạn rất là dễ thương. Chị Tường thấy nghe câu chuyện của hai bạn nãy giờ là cười không? Thì thật sự bây giờ vẫn khắc khẩu, vẫn cãi nhau, nhưng mà mấy cái chuyện đó thì Tường chỉ nghĩ đó là cũng là cái thi vị của cuộc sống. Nhưng mà đôi khi sau này mình kết hôn rồi á, mình có con có cái nữa thì đôi lúc mình cũng phải gia giảm lại chút xíu. Bây giờ trẻ thì còn vui, nhưng mà ví dụ sau này cuộc sống nó căng thẳng rồi con cái mà nhiều khi mình cứ khắc khẩu với nhau hoài á thì đâm ra nó mất chuyện nhỏ, nhiều khi nó lại thành to. Chồng giận thì vợ ít lời một chút, không? Cơm sôi nhỏ lửa thì nó mới chứ mình cứ để lửa lớn thì nó sẽ khét. Bên này căng thì bên này phải trùng, hai mình nhường nhịn nhau một chút xíu thôi. Bây giờ đã là ông xã bà xã nhau rồi đúng không? Thì mình nhường nhịn nhau một chút xíu thì chắc chắn gia đình của hai bạn là chị Tường nghĩ là một gia đình tràn ngập tiếng cười, hạnh phúc không thôi. Tình yêu này là bền vững rồi, 8 năm vượt qua bao nhiêu sóng gió mà không có bóng dáng người thứ ba là quá tuyệt vời. Chúc hai bạn hạnh phúc, nhớ nhường nhịn nhau một chút xíu nha. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn của chương trình, và các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình một trong những cái phần quà như sau. Đầu tiên là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc.
Kế đến là các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một phần quà và một voucher giảm giá 50% khi mua máy lọc nước, máy làm mát Yakio trên toàn quốc. Máy lọc nước Yakio được sản xuất và nhập khẩu 100% từ Hàn Quốc với hệ thống lõi lọc alkaline, mang lại nguồn nước kiềm tính, ngăn ngừa nhiều căn bệnh nguy hiểm. Sản phẩm được nhập khẩu và phân phối tại công ty Yakio Việt Nam. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting để có những cái khuôn đúc tay rất là đẹp. Chúng tôi còn có một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol. Một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Và ngoài ra là 2 bình sữa thần thánh của chương trình. Quay đi em. Quay đi em. Cháu quay đi. Vô. Quay đi. Vô bình sữa là đẻ luôn đó. Và các bạn sẽ nhận về cho mình là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4 triệu 690 ngàn đồng đến từ Akino. Chúc mừng các bạn. Khi mà nói chuyện với ảnh trên cái profile, ảnh nói là tiêu chuẩn của anh là đạo đức. Thì lúc đó khi em nghe đến đấy thì em mới thắc mắc là không biết là đạo đức của anh đến bao nhiêu mà anh lại dám nói rằng là tiêu chuẩn của anh là đạo đức. Cảm thấy nó rất là chậm. Và bây giờ xin mời cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Mời hai bạn. Rồi, xin mời hai bạn giới thiệu về mình. Dạ, em xin chào hai MC dễ thương. Em tên là Khánh Linh. Công việc của em là tư vấn tâm lý tình cảm trước hôn nhân. Dạ. Em đổi ghế đi em. Năm nay em 24. 24 tuổi, làm công việc được bao lâu rồi em? Dạ, em làm được 1 tháng mới bắt đầu. Mình tên là Nguyễn Anh Duẩn. Trước đây mình là kỹ sư xây dựng của tập đoàn SCG của Thái Lan. Nhưng mà sau đó thì mình bước ra ngoài kinh doanh riêng và hiện tại mình đang đào tạo trong lĩnh vực là trade. Trade tức là giao dịch giống như là cổ phiếu, chứng khoán này kia, và là một trong những nhà đầu tư tài chính và bất động sản. Rồi, cơ duyên nào anh với lại Linh gặp nhau? Duẩn mới đăng ký một tài khoản trên Zoom, tức là tài khoản hẹn hò á. Cũng có dự định là đăng ký chương trình của chị Bạn muốn hẹn hò đúng không? Bạn muốn hẹn hò chị Cát Tường ấy. Nhưng mà trong cái profile của Duẩn á là không bao giờ là quen bạn nào mà dưới 9x, tại Duẩn là 8x mà. Và không hiểu sao á thì lại gặp bạn Khánh Linh. Cái điều đầu tiên mà tiêu chuẩn để Duẩn chọn vợ đó là đạo đức. Mình hẹn hò trên mạng xã hội bao lâu mình mới gặp mặt trực tiếp ở ngoài, và khi gặp ở ngoài thì cái ấn tượng đầu tiên của hai bạn là đối với nhau là như thế nào? Duẩn với Khánh Linh là quen ở trên mạng khoảng 1 tuần. Em thấy hình như là sinh ra để dành cho nhau sao á. Mọi thứ là về cách nói chuyện này, suy nghĩ này, quan điểm làm ăn này, mọi thứ đều là giống nhau hết. Em thấy ngạc nhiên. Sau đó là hai đứa hẹn nhau. Ấn tượng đối với em ngay từ thời điểm gặp Linh á, thông minh, xinh gái. Khi mà nói chuyện với ảnh trên cái profile, ảnh nói là tiêu chuẩn của anh là đạo đức. Thì lúc đó khi em nghe đến đấy thì em mới thắc mắc là không biết là đạo đức của anh đến bao nhiêu mà anh lại dám nói rằng là tiêu chuẩn của anh là đạo đức. Cảm thấy nó rất là chảnh. Ấn tượng đầu tiên cũng không phải là khả quan lắm đâu, tại vì khi đó là mới nói chuyện đến trưa xong là đói bụng thì có kêu đồ ăn á, ở trong quán. Thì tự nhiên đem mì đến thì cái sốt của em nó đến sau. Thì anh đói quá, anh nói là anh xin phép anh ăn trước, là giống như là một cái điểm gì đó mất điểm trầm trọng đối với em rồi. Chứ nó không nhau quá hả? Trời ơi, mời đâu đầu tiên ra anh ăn trước. Rồi đến bao giờ thì hai bạn mới chính thức quen nhau, có nụ hôn đầu tiên? 2 tháng chị ạ. Thực sự ra như thế này này. Năm 2011 á, em bị một căn bệnh mà nói chung là gọi là chui từ 3 tấc đất chui lên đó. Tất cả những người trong gia đình á, là xác định em là gọi là out rồi đó. Thì sau đó là em mới đọc được cuốn sách Sức mạnh tiềm thức và em áp dụng cho chính bản thân em về vấn đề sức khỏe. Và cho đến bây giờ là sức khỏe em hồi phục. Khi mà thành công cho sức khỏe rồi á, thì em tiếp tới á, là em áp dụng trong vấn đề là tình yêu. Em gặp vợ em đây á, thực sự nó không phải là nó quá ngạc nhiên mà em đã set up trước đó rồi. Cứ trước khi đi ngủ 15 phút và sau khi đi ngủ 15 phút hình dung ra cái khuôn mặt của người vợ em là như thế nào. Cái thứ hai là tính cách. Em có ghi ra cuốn sổ tay á, thì sau này á, là vợ em có đọc được cuốn sổ tay đó. Đúng vào cái ngày 20 tháng 10 là hôm ấy là cũng em có tham gia một cái sự kiện thì em mời vợ em đi học. Sau cái ngày hôm đó thì em có tặng bông cho vợ em. Sau cái buổi hôm đó là ngày hôm sau. Nói chung là lúc đấy mới là tỏ tình và quen nhau đầu tiên. Tới bữa nay là hai bạn quen nhau được bao lâu rồi? Được 1 năm. Mọi người vẫn thắc mắc là tại sao là nó quá nhanh như vậy á. Là mọi thứ nó đều có lý do của nó. Thì giống như anh nói là
những thứ mà em có là do cái sự cài đặt từ trước. Em có một cái thói quen là em luôn chụp hình lại cái vị trí xe của em. Thì cái ngày đầu tiên mà hẹn ảnh á là sinh nhật em là ngày 15 tháng 10. Và sau khi ra về thì em mới thấy anh cầm cái điện thoại anh ra. Thì kêu anh làm gì vậy? Thì anh mới nói là chụp lại cái xe em ấy để đâu quên rồi. Tự nhiên em thấy ủa sao trùng hợp vậy? Coi như tính cách hai người giống nhau rồi, những cái thói quen nó cũng giống nhau. Nó giống nhau, nhau cực kỳ giống nhau luôn. Cái ngày mà anh tỏ tình á, ở cái khóa học đó là cái chứng minh nhân dân á, nó là cùng nguyên quán với em. Có sự trùng hợp. Quá trùng hợp. Kể cả trong giấc mơ. Trong giấc mơ Mới là... chung giấc mơ luôn hả? Vâng. Em mới nói vợ em á là tối hôm qua em mới mơ là chúng ta cưới nhau. Lúc ấy mới quen nhau được khoảng hơn 2 tháng một tí à. Thì vợ em hỏi thế anh mơ áo cưới của em như thế nào? Tức là em diễn tả giống y như cái suy nghĩ của vợ em về cái áo cưới đó. Mà em không biết là vợ em thích màu gì luôn đấy. Thì đó là những cái điểm thuận lợi để cho hai bạn tiến đến với nhau nhanh hơn. Vậy thì mình có cái biến cố nào xảy ra không? Linh dẫn em về gặp ba mẹ. Ba mẹ Linh là đạo Kitô đạo gốc, em là bên nương. Thế mẹ vợ em á thì bắt là em phải theo đạo. Em thì là con út mới là tính em hơi bướng, mà bảo con theo là con không theo. Thế bắt đầu là mẹ em nổi xung lên, xảy ra xung đột. Mẹ vợ nổi xung lên, rồi mẹ em cực kỳ nóng tính. Nói chung là cãi nhau rất là lớn. Bố vợ em á điềm tĩnh hơn, cái bố em xoa dịu từ từ. Tối hôm đó mẹ em về, trời ơi, Xử cô này, xử chị biết xử. Thôi cái này để vợ em kể thì hay hơn. Tại vì vợ em là người nghe trực tiếp. Mẹ không có cảm tình tốt. Tối về thì bắt đầu là nguyên một nhà luôn. Từ anh xúm vô đánh hội đồng. từ anh trai cho đến ba mẹ, tất cả mọi người đều phản đối kịch liệt. Và thậm chí là sẵn sàng là từ em, nếu như mà em kết hôn với một người không có đạo. Cái điều đó khiến em động lòng, với chính xác đó là anh không có suy nghĩ xấu về ba mẹ và rất là thông cảm với ba mẹ em, và đứng ở cương vị ba mẹ em để mà hiểu được. Và anh biết là cái sai của anh luôn. Thì để mà vượt qua được cái ngưỡng cửa hẹn hò và đến hôn nhân đó là gần như phải hy sinh. Hai bên phải hy sinh cho nhau. Cái biến cố thứ hai á là nó khá là trầm trọng. Thì trước cái ngày mà đính hôn á là vợ em dở chứng tiếp. Đó là nó đòi hủy hôn. Lý do? Đòi hủy. Lý do gì mà đòi hủy hôn? Lúc đó là coi như xong hết thủ tục xong. Lấn cấn là nó có vội quá không? Em mới nói là nếu như mà chậm hơn một chút thì mình vẫn chắc hơn. Mạo hiểm. Tháng? Lúc mà đính hôn á là quen nhau được mấy tháng? Mà 5 tháng. 5 tháng, đúng là hơi nhanh. Quá nhanh. Thì em cũng bị dao động bởi bạn bè nữa. Bạn bè nó ra nó vô rồi em sợ. Thật sự lúc đó em run. Đến giờ bên nhà chồng vẫn chưa biết cái chuyện này. Thì đêm đó thì anh tức tốc về, mà khi đó rất là kẹt xe, đợt đó đá banh kẹt xe. Thì anh về anh gặp em thì hai đứa có nói chuyện với nhau. Sau khi nói chuyện được ấy thì vợ em giải tỏa. Thì lúc ấy vợ em hiểu em nhiều hơn và quyết định là ngày hôm sau vẫn tiến hành. May quá em. Hết hồn. Thôi tới tận bây giờ thì thật sự hai người đã hiểu nhau hết chưa? Em biết tất cả cái thói hư tật xấu hay là những cái điều gì đó giữa em với chồng em bất hòa với nhau không? Dạ thì đến thời điểm bây giờ thì em vẫn chưa thấy cái tật xấu của ảnh đâu. Nhưng mà có một cái nó cũng chỉ nhỏ thôi, đó là khi mà đam mê công việc á, không biết là nó là tốt hay xấu nữa, khi mà đam mê công việc là quên hết xung quanh. Thậm chí là đôi khi cũng quên mất là không có điện thoại cho em luôn. Và cũng giống như cái setup của em là em ghét cái gì thì trời cho cô nấy. Ghét cái gì rồi cho con nấy. Còn em ghét cái gì rồi anh có cái gì? Em không thích con trai thấp hơn em, và em không thích con trai có đạo. Nó dính toàn tập luôn mà. Thì đến ngày hôm nay là em chịu trách nhiệm với những gì mà em cài đặt. Cái quyết định của mình. Còn anh? Có một cái điểm nữa mà vợ em chưa kể là từ khi mà quen em có mấy tháng thôi mà tăng tới 7 kg. Là không biết là hình như là do em nấu ăn ấy, hợp khẩu vị với vợ em hay sao ấy. Bây giờ em còn mong muốn vợ mình thay đổi những điều gì? Thực sự ra là vợ em có một cái suy gọi là em hay gọi là suy diễn. Có một cái sự việc gì đó nó nhỏ thôi, nhưng mà suy diễn nó rất là sâu, làm ảnh hưởng đến mối quan hệ của hai đứa.
Thì em chỉ mong muốn vợ em là những cái câu nói của em nó không phải quá phức tạp đến như vậy đâu. Em hiểu sao em nói vậy thôi. Thì em chỉ mong vợ em á là sau này em có nói gì đấy thì cũng nghĩ một cách đơn giản thôi, để cho vợ chồng sống với nhau nó hòa hợp hơn, cảm thông với nhau. Dạ, cảm thông hơn. Mình lớn hơn vợ là mười mấy tuổi? Nếu mà tính theo tuổi âm là 10 tuổi, tuổi dương là 11 tuổi. 11 tuổi. Em là Quý Hợi 83. Em Quý Dậu. Theo như kinh nghiệm của Tường, đây là một cái tuổi nó đẹp á. Tại vì khi mà người đàn ông lớn hơn người phụ nữ chừng ấy tuổi á, thì cái trải nghiệm nó ổn định rồi, công việc nó cũng đã ổn định, nó có thể che chở bảo vệ được cho cái người vợ của mình. Dạ vâng. Thì Tường và Quang Bảo cũng chúc hai bạn trăm năm hạnh phúc với nhau. Thông qua chương trình này thì em cũng mong ba mẹ vợ hiểu em. Cái đó thì Tường nghĩ chắc là hai bạn đứng lên đi. Nếu ba mẹ có xem được cái chương trình này á thì con đảm bảo là con sẽ chăm sóc Linh rất là chu đáo. Và cũng mong ba mẹ hiểu cho con trước giờ con chưa có thói quen là đi nhà thờ hay đi chùa. Để cho con theo được thì ba mẹ cứ để từ từ con sẽ tức là tự thu xếp thời gian để con theo, con đi nhà thờ nhiều hơn và chăm chỉ ngoan đạo hơn. Còn vợ con thì chắc chắn là không bao giờ bỏ đạo rồi, cái đấy thì ba mẹ cứ yên tâm. Em cũng có món quà tặng cho vợ em. Rồi mời em. Wow. Đây là cái bó hoa mà em cất công chuẩn bị. Bó bông này có tổng cộng là 76 bông. Lý do tại sao là 76 bông? Vợ em năm nay là 24 tuổi. Thì 76 bông tổng cộng là thành 100 tuổi. Có nghĩa là chúng em sẽ đồng hành cùng nhau là ít nhất là 74 năm tiếp theo. Rồi, vậy thì chúc hai bạn là 100 tuổi bạc đầu. Rồi, Dạ, 100 năm hạnh phúc nha. Chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn của chương trình. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình một trong những phần quà sau đây. Đầu tiên đó chính là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Akino, tinh hoa công nghệ, thăng hoa cảm xúc. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. Một phần quà và một voucher giảm giá 50% đến từ thương hiệu máy lọc nước, máy làm mát Yakio trên toàn quốc. Máy lọc nước Yakio được sản xuất và nhập khẩu 100% từ Hàn Quốc với hệ thống lõi lọc alkaline, mang lại nguồn nước kiềm tính, ngăn ngừa nhiều căn bệnh nguy hiểm. Sản phẩm được nhập khẩu và phân phối tại công ty Yakio Việt Nam. Chúng tôi còn có một bộ tiệc cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol, một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ thương hiệu Cinebox và ngoài ra là 2 bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Mời hai bạn. Các bạn đã nhận về cho mình đó chính là một phần quà và một voucher giảm giá 50% đến từ thương hiệu máy lọc nước và máy làm mát Yakio trên toàn quốc. Chúc mừng hai bạn. Đây, chúc mừng hai bạn nhé. Dạ, xin cảm ơn. Rồi. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Các Tường và Quang Bảo xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ rất quen thuộc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị cũng có thể tham gia vào fanpage của chương trình để đăng ký tham gia chương trình, cũng như là có cơ hội trúng những phần quà đến từ chương trình quý vị nhé. Chúc quý vị sẽ luôn luôn có một cuối tuần vui vẻ bên gia đình. Xin chào và hẹn gặp lại ạ. Cưới. Tới Vũng Tàu, hai đứa đi dạo quanh bờ biển. Em lén em hôn bạn gái em luôn. Hôn em mà ảnh sợ. Mặt ảnh đỏ lè, tay ảnh đỏ lè, mà cái miệng ảnh rung. Cái nụ hôn của ảnh là ảnh lần đầu tiên ảnh hôn. Còn nếu như cái nụ hôn đó không phải là lần đầu tiên thì chắc chắn ảnh đã nhận cái đấm về. Cũng may là em đủ cảm nhận được đó là nụ hôn tiên. Còn không là em
đến với Yêu là cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7.